Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lên tàu để thực hiện một hành trình không tưởng. Đưa một con tàu khổng lồ leo qua một ngọn núi cao bằng tòa nhà 9 tầng rồi hạ cánh an toàn xuống đại dương ở phía bên kia. Nghe thì có vẻ giống một bộ phim khoa học viễn tưởng, nhưng thực tế nó lại là một kỳ quan và đã vận hành bền bỉ suốt hơn một thế kỷ ngay tại eo đất Panama. Đây không chỉ là một con kênh đào bình thường mà là một hệ thống thang máy nước vĩ đại nhất mà con người từng tạo ra. Nhưng tại sao lại cần thang máy nhỉ? Để hiểu được sự đồ sộ của hệ thống âu tàu này, trước hết chúng ta cần phải nhìn vào thế khó mà các kỹ sư ngày xưa phải đối mặt. Hình dung như thế này, hồi cuối thế kỷ 19, người Pháp đã hăm hở tiến vào Panama với ý định đào một con kênh thông tuột từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương, giống như cách họ đã làm cực kỳ thành công ở kênh đào Suez. Thế nhưng Panama không phải là một dải đất bằng phẳng như ở Ai Cập, nó là một vùng đất đầy rừng rậm, núi cao và những cơn mưa nhiệt đới xối xả. Nếu muốn đào một con kênh bằng mặt nước biển, người ta sẽ phải xẻ dọc cả một dãy núi khổng lồ, điều mà công nghệ thời bấy giờ và kể cả bây giờ coi là một nhiệm vụ gần như bất khả thi về mặt chi phí và sức người. Chưa kể đến một vấn đề đau đầu nữa, đó là thủy triều. Mực nước biển ở hai đầu Đại Tây Dương và Thái Bình Dương không hề bằng nhau và biên độ thủy triều cũng lệch nhau khủng khiếp. Nếu chúng ta cứ thế mà đào thông một cái rãnh, con kênh sẽ biến thành một con sông hung dữ với dòng chảy xiết không tàu nào có thể kiểm soát nổi. Chính vì vậy, sau khi người Pháp thất bại thảm hại, người Mỹ đã tiếp quản và đưa ra một ý tưởng thay đổi hoàn toàn cuộc chơi. Thay vì cố gắng hạ thấp mặt đất xuống bằng mặt biển, tại sao chúng ta không nâng con tàu lên cao để nó tự đi qua núi? Và thế là họ đã chặn dòng sông lại, tạo ra hồ Gatun, một hồ nước nhân tạo khổng lồ nằm chễm chệ ở độ cao 26 mét so với mực nước biển. Để đưa tàu lên cái hồ trên trời này, hệ thống âu tàu, tức là những chiếc thang máy nước khổng lồ, đã chính thức ra đời. Bây giờ, điều khiến các bạn sẽ phải ngả mũ thán phục chính là nguyên lý vận hành của nó. Trong một thế giới mà cái gì cũng cần điện, cần xăng, cần máy móc gầm rú, thì hệ thống thang máy khổng lồ này lại hoạt động dựa trên một thứ hoàn toàn miễn phí và vĩnh cửu, đó là trọng lực. Nói một cách bình dân dễ hiểu, các âu tàu này giống như một chuỗi những bồn tắm khổng lồ được xếp nối tiếp nhau theo hình bậc thang. Khi con tàu đi vào cái bồn thấp nhất, người ta đóng cửa lại và mở van để nước từ cái bồn cao hơn chảy xuống. Theo quy luật bình thông nhau, nước sẽ tự động tràn vào cho đến khi mực nước ở hai bồn bằng nhau. Và thế là con tàu của chúng ta nghiễm nhiên được nâng lên cao mà không cần bất kỳ một cái máy bơm nước nào trợ lực. Toàn bộ quá trình này giống như một điệu nhảy của nước. Người điều khiển chỉ cần đóng và mở các van cống ngầm khổng lồ nằm sâu dưới đáy âu tàu. Nước từ hồ Gatun nhờ vị trí cao nhất sẽ đóng vai trò là nguồn năng lượng dự trữ dồi dào. Cứ thế chảy từ các hồ xuống các âu tàu, rồi từ âu tàu này sang âu tàu khác, cuối cùng là đổ ra biển. Và cứ mỗi lần một con tàu leo cầu thang thành công, hệ thống lại tiêu tốn một lượng nước khổng lồ. Nhưng đổi lại, nó không mất một xu tiền điện để vận hành những cánh tay nâng hàng vạn tấn. Đây chính là đỉnh cao của việc thuận theo tự nhiên để phục vụ con người, một giải pháp vừa tiết kiệm lại vừa cực kỳ bền bỉ theo thời gian. Giờ hãy đi vào cấu tạo chi tiết của một bộ âu tàu. Để nguyên lý bồn tắm kia hoạt động được một cách trơn tru và an toàn cho những con tàu trị giá hàng trăm triệu đô, các kỹ sư đã phải thiết kế những bộ phận cơ khí ở quy mô siêu khủng. Đầu tiên phải kể đến những cánh cửa âu tàu. Các bạn tưởng tượng nó giống như cái cửa nhà mình, nhưng không, nó là những tấm thép khổng lồ cao bằng tòa nhà 7 tầng, dày tới 2 mét và nặng hàng ngàn tấn. Điều kỳ lạ là dù nặng như thế, chúng vẫn có thể đóng mở nhẹ nhàng chỉ trong vòng 2 phút nhờ thiết kế rỗng bên trong để tận dụng lực đẩy Archimedes, giúp giảm bớt gánh nặng cho các bản lề. Khi đóng lại, hai cánh cửa sẽ tạo thành một hình chữ V hướng về phía dòng nước chảy tới. Thiết kế này cực kỳ thông minh vì áp lực nước càng mạnh thì nó càng ép hai cánh cửa vào nhau chặt hơn, tạo thành một con đập không để xuyên phá. Phía bên dưới mặt nước, nơi chúng ta không nhìn thấy, là một hệ thống mạch máu chằng chịt gồm các cống dẫn nước khổng lồ. Những ống này to đến mức một chiếc xe tải đầu kéo có thể chạy lọt bên trong. Chính hệ thống này điều phối hàng triệu lít nước vào và ra khỏi âu tàu chỉ trong vòng vài phút. Và không thể không nhắc đến những chú lửa sắt, đó là các đầu máy xe lửa chạy trên ray dọc hai bên bờ âu tàu. Khi tàu đi vào không gian chật hẹp của âu tàu, nơi khoảng cách giữa thân tàu và vách đá đôi khi chỉ bằng một bàn tay, thì động cơ của con tàu sẽ phải tắt đi. Lúc này thì hệ thống dây cáp sẽ hoạt động để giúp cho con tàu không bị va quẹt. Những đầu máy này chính là những người bảo vệ thầm lặng, dẫn dắt con quái vật đại dương đi qua khe cửa hẹp một cách chính xác đến từng mm. Để thực sự cảm nhận được sự hùng vĩ này, hãy thử đặt mình vào vị trí của một thủy thủ trên một con tàu container đang tiến vào từ phía Đại Tây Dương. Cuộc hành trình bắt đầu khi tiến vào cụm âu tàu Gatun. Lúc này, bầu không khí trở nên hơi căng thẳng.
Một hoa tiêu của kênh đào Panama sẽ lên tàu và nắm toàn quyền chỉ huy, bởi vì đây là công việc đòi hỏi sự am hiểu tường tận từng dòng nước, từng cơn gió tại đây. Con tàu sẽ từ từ tiến vào ngăn đầu tiên, cửa thép khổng lồ đóng lại phía sau lưng như cắt đứt mọi liên hệ với đại dương mênh mông. Và rồi, phép màu bắt đầu xuất hiện, tiếng nước réo lên từ dưới đáy tàu, mực nước dâng cao một cách lừ lừ, và bạn sẽ thấy những rặng cây, những tòa nhà bên bờ cứ thấp dần khi con tàu của mình đang được nhấc bổng lên trời. Sau 3 lần nhảy bậc như thế tại cụm Gatun, con tàu của bạn giờ đây đã nằm chễm chệ trên mặt hồ Gatun phẳng lặng, cao hơn mặt biển 26 mét. Đây là lúc tàu có thể tự do chạy bằng động cơ của mình, băng qua những hòn đảo xanh mướt vốn trước đây là những đỉnh núi. Hành trình tiếp tục đưa bạn qua eo núi Sulebra, nơi con người đã đổ biết bao xương máu để xẻ đôi dãy núi đá cứng như thép này. Đi giữa đoạn này, bạn sẽ thấy mình thật nhỏ bé trước thiên nhiên và ý chí của con người. Sau khi thong dong trên cao, hành trình xuống dốc bắt đầu tại âu tàu Pedro Miguel và sau đó là Miraflores. Quy trình ngược lại hoàn toàn, nước được xả ra, tàu từ từ hạ thấp xuống cho đến khi bằng với mực nước biển của Thái Bình Dương. Khi cánh cửa cuối cùng mở ra, trước mặt bạn là một đại dương mới, một bầu trời mới, và bạn chợt nhận ra mình vừa hoàn thành một chuyến du hành xuyên lục địa chỉ trong vòng chưa đầy 10 tiếng đồng hồ. Thế nhưng, thế giới không dừng lại và những con tàu thì ngày một to hơn. Đến những năm đầu thế kỷ 21, hệ thống âu tàu cũ đã bắt đầu trở nên quá tải và chật chội trước những siêu tàu chở hàng dài hơn 300 mét. Panama đứng trước một lựa chọn sinh tử, hoặc là tụt hậu, hoặc là phải tiến hóa. Và thế là dự án mở rộng kênh đào được triển khai, mang đến một hệ thống âu tàu mới có tên là Neo Panama. Đây không phải là một phiên bản phóng to, mà là một bước nhảy vọt về công nghệ. Ở hệ thống mới, người ta không dùng cửa quay nữa, mà dùng cửa trượt ngang, giúp việc bảo trì trở nên dễ dàng hơn nhiều mà không cần phải rút cạn nước trong âu tàu. Cái hay nhất của Neo Panama chính là hệ thống hồ tiết kiệm nước. Mỗi lần vận hành âu tàu là tốn hàng triệu lít nước ngọt, và trong bối cảnh biến đổi khí hậu, nước ngọt là vàng trắng. Các kỹ sư đã thiết kế những hồ phụ bên cạnh âu tàu mới. Khi xả nước để hạ tàu, thay vì đổ thẳng ra biển như trước, nước sẽ được dẫn vào các hồ này để tái sử dụng cho lần nâng tàu kế tiếp. Hệ thống này giúp tiết kiệm được tới 60% lượng nước ngọt, một con số cực kỳ ấn tượng giúp kênh đào Panama có thể vận hành bền vững trong tương lai. Điều này cho thấy con người không chỉ biết chinh phục thiên nhiên mà đã học được cách trân trọng và bảo vệ nguồn tài nguyên quý giá này để duy trì mạch máu giao thương của toàn cầu. Nếu các bạn hỏi rằng việc vận hành cái thang máy này có hái ra tiền hay không, thì câu trả lời là cực kỳ nhiều tiền. Mỗi con tàu đi qua đây đều phải trả một khoản phí mà chúng ta nghe xong sẽ thấy choáng váng. Với những con tàu container khổng lồ, mức thu phí có thể lên đến hàng triệu đô la cho một lần qua kênh. Nhưng tính đi tính lại, các chủ tàu vẫn sẵn lòng chi trả vì nó vẫn rẻ hơn nhiều so với việc phải mất thêm vài tuần lễ và tốn hàng tấn nhiên liệu để đi vòng qua cực nam của châu Mỹ đầy nguy hiểm. Kênh đào Panama chính là một máy in tiền đúng nghĩa cho quốc gia này, đóng góp một phần khổng lồ vào GDP và vị thế địa chính trị của họ trên bản đồ thế giới. Nhưng bên cạnh những con số khô khan, Panama còn có những câu chuyện thú vị. Bạn có biết rằng có những người dành cả đời mình chỉ để làm một việc duy nhất là vận hành những cánh cửa canh giữ âu tàu. Họ tự hào về công việc của mình như những người gác đền của thương mại thế giới. Hay chuyện về những con tàu nhỏ xíu, những anh chàng chèo thuyền vượt đại dương cũng phải trả phí để đi thang máy cùng với những gã khổng lồ. Tất cả tạo nên một bức tranh sinh động về sự giao thoa giữa công nghệ và cuộc sống bình dị. Kênh đào Panama không chỉ là những khối bê tông và thép nguội lạnh, nó là tâm huyết, là mồ hôi và là niềm tự hào của hàng thế hệ con người đã dám mơ những giấc mơ không tưởng và biến chúng thành hiện thực giữa lòng rừng rậm nhiệt đới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.